Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trận chung kết giữa Long Ngọc Thần và Dương Văn Chiêu đã diễn ra hết sức gay cấn. Vì Thải Nhi, Long Ngọc Thần đã xuất sắc trở thành quán quân liệp ma đoàn. Rất nhanh, lễ trao giải và lựa chọn thành viên đoàn săn ma cũng được diễn ra. Ngay khi tất cả mọi người đều tin chắc Long Ngọc Thần sẽ lựa chọn Thải Nhi, thì thanh âm trong miệng hắn phát ra lại là hai chữ Lâm Hâm. Dưới đài một trận xôn xao, trên đài bất kể là người có chức vụ quan trọng trong liên minh lúc này cũng phải thốt lên kinh ngạc. Ngươi nói cái gì? Ảnh Tùy Phong gần giọng bước lên trước, túm dắt Thánh Linh, uy nhiếp cực kỳ khủng bố tràn ra để ép Long Hạo Thần. Hàn Khiếm vội vàng tiến lên nắm chặt bả vai Ảnh Tùy Phong. Đừng xúc động, nói rồi quay người qua phía trung tâm bục trao giải. Hạo Thần, có phải ngươi đã nói nhầm rồi phải không? Long Hạo Thần đáy mắt xẹt qua tia cay đắng đáp, tôi không nói sai, tôi chọn là Lâm Hâm của Ma Pháp Thánh Điện. Khi Long Hạo Thần lần đầu tiên nói chọn Lâm Hâm, nguyên bản bình tĩnh đứng phía dưới Thải Nhi, thân hình mảnh mai đột nhiên cứng đờ. Trong phút chốc, nàng chỉ thấy đầu óc trống trơn, dường như mất hết lục cảm. Những nghi vấn không ngừng hiện ra trong đầu Thải Nhi. Hứa hẹn của anh ấy đâu? Anh ấy đã nói sẽ bảo vệ mình cả đời, nhưng mà người anh ấy chọn không phải là mình. Vì cái gì? Cảm giác vừa lạnh lẽo vừa đau đớn khiến Thải Nhi như phát điên. Thải Nhi, hãy nghe tôi nói, Long Ngọc Thần chọn Lâm Hâm là có nguyên nhân, buộc nghe ta giải thích đã. Lý Khanh sốt ruột lại nhả bên tai Thải Nhi, nhưng giờ khắc này nàng dường như đã bỏ qua thế giới bên ngoài. Đúng lúc này, một đạo thân ảnh tựa như phá không chui ra, áp bức rất lớn khiến toàn trường chấn động, sát đến ngút trời, đem theo tốc độ ánh sáng phóng về phía Long Hạo Thần. Lão giả nhìn có vẻ ốm yếu tức giận quát: Long Hạo Thần, ngươi được lắm, hôm nay lão phu nhất định lấy mạng ngươi. Ngay lúc này, đột nhiên một luồng ánh sáng vàng từ trên trời giáng xuống, cột sáng vàng này bán kính hơn 30 mét, đạo phong đen đem theo sát ý của Thánh Nguyệt chạm vào cột sáng vàng lập tức hóa thành những tia sáng nhỏ rồi biến mất. Sương Học Hàm, ngươi dám ngăn cản thì ta lấy mạng ngươi trước. Ông lão ốm phẫn nộ đến mức râu tóc dựng thẳng. Các vị điện chủ cùng thủ hộ và Lân Mẫn Chi Thần cũng đều ra mặt ngăn cản Thánh Nguyệt. Vì nghiệp giả đại nhân lúc này xuất hiện hơn nữa còn nhằm vào Long Hạo Thần, hiển nhiên đã vi phạm quy tắc của Liên minh Thánh Điện. Tuy bọn họ không biết vì sao Long Hạo Thần lại lựa chọn như vậy, nhưng chắc chắn có nỗi khổ tâm trong đó, bởi vậy phải lập tức ngăn chặn chuyện này. Phía dưới đài, Thải Nhi chợt tỉnh lại, nhưng trong khoảnh khắc, luồng khí lạnh lẽo kinh khủng từ trong thân thể nàng tuôn ra. Lý Khinh đứng gần nàng nhất, cảm nhận được sự lạnh lẽo gần như muốn xé nát linh hồn mình, thân hình không thể khống chế ngã ra sau. Không chỉ mình cô, các thí sinh đứng cạnh Thải Nhi cũng chạy tán loạn bốn phía. Thải Nhi, một thân hình gầy còm giống như xé rách không gian bỗng chốc xuất hiện, ôm lấy thân thể nàng. Thải Nhi phát động kỹ năng vừa rồi, nếu không mong ngăn cản sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Thánh Nguyệt vừa mới bình tĩnh lại đôi chút, lúc này lại như phát điên. Rất nhanh, gậy trúc rậm lún cả mặt đất chống đỡ thân hình Thải Nhi, mà ngay sau đó, một ngụm máu tươi từ miệng nàng phun ra, thân thể cũng chậm rãi mềm nhũn. Sương Ngọc Hàm lộ vẻ giận dữ. Thánh Nguyệt, nếu huynh còn ngang ngược, tôi sẽ trước tiên bắt huynh lại. Luân hồi thánh nữ đích thực trọng yếu, nhưng Hạo Thần bẩm sinh có thể chắc con trai quang minh, trời sinh nội linh lực 97. Đối với kỵ sĩ thánh địa chúng ta thì tầm quan trọng cỡ nào? Thánh Nguyệt hồi phục tinh thần, tức giận nói mấy thứ này thì có tác dụng gì? Chẳng phải thật đó đã phụ lòng cháu gái của tôi. Tôi không quan tâm, hôm nay không cho lão già này phân xử rõ ràng, từ nay về sau, thích khách thánh địa chúng ta sẽ không để yên cho kỵ sĩ thánh địa các người. Ông cố, đừng, đây là việc giữa con và anh ấy, hãy để bọn con tự giải quyết. Thải Nhi nửa hôn mê dần dần tỉnh lại, khăn che mặt bị máu tươi nhuộm đỏ, hơi rũ xuống, lộ ra khuôn mặt xinh đẹp tái nhợt. Đúng lúc này, Long Hạo Thần quỳ xuống, hắn muốn thỉnh cầu các vị địa chủ đổi phần thưởng linh lô, lấy tư cách để chọn thêm Thải Nhi về đội của mình. Nếu liên minh không đồng ý, hắn sẽ từ bỏ thành lập Săn Ma đoàn. Tuy nhiên, 5 năm sau tham dự lại, hắn vẫn sẽ lựa chọn như vậy. Nếu liên minh như cũ không cho phép, vậy hắn sẽ không bao giờ tham gia Săn Ma đoàn. Thải Nhi bỗng xuất hiện, Long Ngọc Thần nhìn thấy một thân huyết sắc của nàng, tim nhói lên, ngay sau đó liền chạy lại muốn ôm lấy nàng. Thánh Nguyệt cầm lên, vung tay, một luồng khí mạnh ập hướng Long Hạo Thần. Đúng lúc này, Lâm Hâm tiến lên cùng chịu uy áp của Thánh Nguyệt rồi nói: Hiệp giả đại nhân, xin đừng trách Long Hạo Thần, tất cả mọi chuyện đều do ta mà ra. Lâm Hâm còn chưa kịp nói hết, Thải Nhi xuất hiện với dao găm ánh kim trong tay, lạnh lẽo đâm về phía Long Hạo Thần. Nàng rất hiểu tính tình của ông cố, nàng sợ ông cố thật sự ra tay, bởi thế mới làm ra hành động vừa rồi. Nhưng Hạo Thần tuyệt nhiên không né tránh khiến nàng sửng sốt. Lúc này, Lâm Hâm mới đem mọi chuyện nói ra, khiến tất cả mọi người không biết phải làm như thế nào, tất cả chỉ là hiểu lầm. Đến đây thì cũng hết tập 49 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.